Xin chào bà con. Hôm nay, chúng ta tiếp tục theo chân kỹ thuật viên của Aqualife để xem qua quá trình lắp đặt bồn lọc nước giếng dung tích 500 lít bằng inox 304. Thùng lọc 500 lít bằng inox này được thiết kế với cấu tạo tương tự như thùng lọc bằng nhựa, có tác dụng lọc nước giếng khoan nhiễm phèn sắt. Tuy nhiên, thùng lọc inox có độ bền vượt trội hơn nhiều so với thùng nhựa khi được đặt ngoài trời. Với chất liệu inox chống rỉ sét, thùng lọc inox chịu được thời tiết khắc nghiệt, không bị ảnh hưởng bởi ánh nắng mặt trời và mưa bão, giúp đảm bảo tuổi thọ lâu dài và tiết kiệm chi phí bảo trì, thay thế. Đây là lựa chọn lý tưởng cho các gia đình có nhu cầu sử dụng lâu dài và yêu cầu cao về độ bền của thiết bị lọc nước. Ngoài ra, bà con có thể tự mua thùng lọc về lắp đặt để tiết kiệm chi phí. Hãy liên hệ với chúng tôi để được đội ngũ nhân viên tư vấn tận tình và hỗ trợ chi tiết cho bà con. Vị trí lắp đặt hệ thống này được đặt trên mái nhà, nên kỹ thuật viên sẽ tiến hành hàn khung đỡ bồn trước bên dưới. Chúng tôi tiếp tục di chuyển các thiết bị lên mái nhà và hàng gia cố chắc chắn cho khung đỡ bồn để bắt đầu đổ vật liệu lọc. Lưu ý khi tự lắp đặt, trước khi cho vật liệu lọc vào bồn, bà con cần quay bồn sao cho thuận tiện kết nối đường ống dẫn nước. Chúng ta cần chuẩn bị các loại vật liệu như trên màn hình cho bồn lọc 500 lít inox. Kế đến, chúng ta tiếp tục cho lần lượt các vật liệu lọc vào bồn theo trình tự sau: sỏi thạch anh, cát thạch anh, than gáo dừa Việt Nam, than hoạt tính Ấn Độ, mangan Ấn Độ, hạt lọc Philox Việt Nam và cuối cùng là hạt nâng pH Việt Nam. Uống gần hết rồi. Con này nữa khỏe rồi. Xong san cái sỏi cho coi thử đủ. Ăn chi nữa, cái này tính hùm. Thôi còn lại chú đó, anh kéo lên rồi đâu. Ăn chi nữa. Có gì anh chị em thắc mắc chế thùng lọc từ bồn inox. Hôm nay rồi đi không lắp đặt bồn inox 500 và có một số tạp chất cũng như các bên từ nước lên. Lắp bồn lọc này chế để xử lý. Anh mua thiết bị về thực tế thì có thể xem video này để tìm hiểu như biết cách sử dụng. Ở những video trước chúng tôi đã chia sẻ cách lắp bồn lọc. Than Ấn Độ, mangan và hạt nâng pH. Đầu tiên, các bạn kỹ thuật tiến hành đổ lớp sỏi thạch anh ở phía dưới trước. Sỏi thì trọng lượng đổ khoảng 60 đến 80 kg. Lớp thứ hai, cát thạch anh 60 kg. Lớp trên cùng chúng tôi đang đổ là lớp hạt nâng pH. Còn ở trên lớp cát thạch anh là lớp mangan. Sau khi đổ xong vật liệu lọc, chúng ta tiếp tục kết nối đường ống dẫn nước cho bồn 500 lít inox. Đường nước vào của bồn thường được kết nối với nguồn nước cần xử lý. Nếu áp lực nước đủ mạnh, bà con có thể kết nối trực tiếp mà không cần qua bơm đẩy. Đường nước ra hay còn gọi là đường nước sạch, bà con kết nối với bồn chứa nước sạch. Còn đường nước xả thải của bồn, bà con kết nối đến khu vực bất kỳ để xả bỏ nước. Lưu ý, nước sau khi xử lý qua bồn lọc 500 lít này chỉ đủ tiêu chuẩn nước sinh hoạt. Bà con tuyệt đối không dùng cho việc nấu ăn hay uống trực tiếp. Đối với cách chế tạo thùng lọc 500 lít bằng inox này, bà con có thể kết nối đường ống như video của chúng tôi.
Về thiết kế cấu tạo đường ống sẽ tương tự như bồn 220, 500 hay 1000 lít bằng nhựa. Nếu bà con muốn tự chế tạo hãy bấm vào liên kết chúng tôi gắn bên dưới phần mô tả. Ở đây, do nhu cầu từ phía khách hàng nên hệ thống này sẽ vận hành lọc thủ công. Bà con hoàn toàn có thể gắn thêm phao điện ở miệng bồn lọc 500 lít. Phao điện này bà con kết nối với bơm nước cấp. Cơ chế hoạt động như sau, khi mức nước trong bồn lọc hạ thấp tới bề mặt vật liệu lọc, phao sẽ mở điện cho bơm đẩy nước vào. Và khi mức nước trong bồn lọc đến vị trí đã định, phao sẽ ngắt điện bơm nước cấp. Làm cái kia chứ. Giờ cái chàng phải chạy xuống mấy ton thôi. Sau khi lắp đặt xong, bà con cho nước vào bồn để xả rửa lớp vật liệu lọc theo hướng dẫn của Aqualine. Khi nước xả thải đã trong, có thể cho nước vào bồn chứa để sử dụng. Như vậy, quy trình lắp đặt bồn 500 lít inox đã hoàn tất. Mọi thắc mắc, vui lòng bình luận hoặc liên hệ hotline để được hỗ trợ. Xin chào và hẹn gặp lại bà con ở video tiếp theo.